gây biến đổi gen cũng như là không gây The drawback tế bào. of MTA from first MTA is actually the handling properties and the bismuth oxide. So the problem with the bismuth oxide is that it affects the hydration and the precipitation of calcium hydroxide. So this material and also decrease the biocompatibility. This is something that Angelus had realized through the years. And this is something that bismuth oxide can create, this discoloration. Nhược điểm lớn nhất của bismuth oxide đó là gây đổi màu răng sau rồi chúng ta What we have found in the literature is that sodium hypochlorite, they were thinking that sodium hypochlorite was responsible for the discoloration. But also, actually, the dentin itself is something that can discolor the tooth, not can react with the bismuth oxide. As you can see here, the bismuth oxide, it reacts with the dentin, and look how dark the dentin appears. And when they remove the bismuth oxide and they change to zirconium oxide or calcium tungstate, you can see the difference in the discoloration. So they realized actually that the bismuth oxide was the problem and not sodium hypochlorite. So from 2010 until now, there are many brands in the market, okay, of bioceramic materials. We know that. So far, slower. Okay, yes. Sorry. Okay, so far we've seen these materials. Gray MTA, white MTA, MTA Angelus, and the Angelus, it's HP. So these are the so-called Portland-based, because they have the same base. Now, in the market, of course, there are other materials. We all know that now in the market there are many bioceramic. The difference with the Angelus is that they have many other additives, as you can see here. They have different, for example, filler thickening agents, water reducing agents, silicon oxide. So they have different materials that they have added in their composition, and they are the so-called calcium silicate cement. They are made in the lab. So all of these materials, we can put them under the roof of the term hydraulic calcium silicate cements. Why hydraulic? Hydraulic because they need water to absorb and set. Other words of this is bioceramics. So when we call bioceramics, we put under the term bioceramics all these materials. Maybe you can find them under the term calcium silicate cements or hydraulic calcium silicates or Portland cements. Basically, we put them under the word bioceramics. What makes this material so special is the bioactivity, actually. Because bioactivity is the ability of the material to interact with the body and attract cells on its own surface. This is what makes these materials special. And this is something that is being created. So they increase the pH. Let's see how the material actually works. Because this is the beginning. We need to understand how MTA works, and so we can understand also how the other materials will work. So when you have the powder and the liquid, okay, you have the powder MTA. So what happens here is that the tricalcium silicate, when it comes into contact with the water, it produces calcium hydroxide. So we have an increase in the pH. So we have two reactions. First reaction is the hydration reaction. So it absorbs the water, it releases calcium hydroxide. The second reaction is the precipitation reaction. So the calcium hydroxide that is being produced here, it comes into contact with tissue fluids. And in the tissues, we have phosphate. So the phosphate, together with the calcium hydroxide, they produce calcium phosphate, which is the precursor of hydroxyapatite. So this is how MTA works. We have hydration reaction and precipitation reaction until we get hydroxyapatite. So the materials can be bioactive, meaning osteoconductive. So when the material is being placed inside, as you can see here, it has
the ability to produce new bone. This is osteoconductive. And we have also osteoinductive. So the material itself has the ability to attract cells on the surface, so a new cementum can be created. So we have new bone formation, but also new cementum on top of the material. And if it comes into contact with the pulp, then we have also dentin bridge formation, because similarly, fibroblasts can go to the surface of the material and they can produce a dentin bridge. Alright, so now this is how they work. Now let's see, where are we now? Now we are actually still 2025, going into 26. So nowadays we have 5 different forms of this material. So far we have spoken about the first MTA, but Angelus has the Bioc line, and they have innovated new materials. They have the MTA Repair HP, they have the Bioc Repair, we have the Bioc Temp, and the Bioc Sealer. So we have 5 new materials. The first is the cement, what you can see here. Cement is actually, when we mix powder with water, we get this cement type. It has more like sandy consistency. It's like sand when you mix it. So in 2018, Angelus removed from the material itself the bismuth oxide and replaced it with calcium tungstate. So nowadays, normal MTA from Angelus does not discolor anymore the tooth, so you can use it very safely also in front teeth. So this is MTA white. The next 2 categories, MTA Repair HP and Bioc Repair, they fall under another consistency, under form. So in an effort to improve the handling properties of normal MTA, Angelus came in 2016 with the MTA Repair HP. So this material, actually what they did, they kept the same formula, they added a little bit calcium oxide, and they placed also an organic plasticizer in the water. So this helps a lot with the handling properties of the material. And the radio pacifier is also calcium tungstate, which does not discolor. The setting time of the material is 15 minutes, which is very good. And particle size is 12 micron, the same with MTA. Okay? So actually they changed the liquid. Let's see a small video how you can prepare this material. So the material comes in single doses like this. You put out the powder on a glass slab. Yeah. And then you take from the liquid just 2 drops, and it's at separate places, alright? You can open and close it as many times as you want, the liquid, alright? So you put the liquid, 2 small drops on a glass slab, and then you can start mixing it for 40 seconds approximately. And then you will see that at the end, the material does not have a sandy consistency, but it has this putty consistency. We call it putty. Like cavet, you can see you can roll it, and you can place it much easier, like you place the normal MTA. Okay? So here, this graph is very important to understand for all bioceramic materials of Angelus how they work. So again, what we have. So the calcium oxide, we saw in the previous mixture that the calcium oxide, it has in high percentage nowadays. It
comes into contact with water, it produces calcium hydroxide. Okay? And then when the calcium hydroxide comes into contact with tissue, either the periapical tissues or that from the dentin, it dissociates into hydroxyl ions and calcium ions. Okay? Here, hydroxyl ions, calcium ions. When the hydroxyl ions are into contact with the carbon dioxide is in the fluid. It produces this calcite. So the calcite is the material that attracts on its surface fibronetin and fibroblasts. And depending on the cells that are in the area, for example, if it's in the apex, they can produce cementoblasts, they can turn to osteoblasts. If it's to the pulp, it can be odontoblasts. And this is how the barrier is being formed. This applies for all bioceramic materials of Angelus. Okay, and what they found is that MTA-HP, it has a very a suitable degree of cytocompatibility when it comes into contact with the dental pulp, stem cells, and good migration rate. So if you put it on top of the pulp, it has the ability to attract cells on the surface of the material and create a dentin bridge, according to this study. Now, this, as we said before, it comes in this form. You can see it is like a small putty. You just place it. You can take a cotton pellet, soak with some physiologic water, and adapt it. Very nice. This is putty form. Putty is also the Bioc repair. The next one. So in 2019, I'm going to show you here how Bioc repair looks like. Here you can very easily take it, place it very nicely so you can take it out from the syringe and place it immediately. So you don't need to mix it. So this is what they achieved in 2019. The Bioc repair. Bioc repair is something really innovative. So they came with this single dose syringe, like you have the monodose and you have the syringe where you can take out the material as much as you want and place it immediately. So you don't need to mix it. But in 2024, Angelus came also with this speed gun and this monodose. So you can place the bioceramic material in a speed gun and you can apply it like you apply composites. It's very easy. So you have a perforation, you have an exposed pulp, and you can place it immediately. And adapt. You can see here on the left side. Okay, well, as far as the composition of the material, what they changed in Bioc repair is they kept the same, but they added silicon oxide, iron oxide, and polyethylene glycol. So now you don't have to mix anymore. You just take it out from the syringe, and it does not discolor because it has zirconium oxide. Zirconium oxide is a very high radiopacifier, and the setting time is 30 to 120 minutes. So be careful with that. I'm going to show you in a little bit when is this material more suitable to use. The setting time is 30 to 120, so it's not like the previous ones, 15 minutes. And the particle size, it's just 2 microns. It's very, very small. So it's even smaller. Do you know how big the tubules are? There can be 3 microns, depending, of course, where they are in the root canal. But with the 2 micron, they can penetrate inside the tube. Okay, what is the difference between Bioc repair and MTA Angelus? Now, first of all, the consistency is putty. The particle size is 2 microns. Radiopacifier is zirconium oxide. You can see, for example, you can place it like in the perforation and fill it. It's something pre-mixed, time-saving, has the same and even better properties than the normal MTA because they have these additives.
And then we have the Bioceramic. Well, actually, I'm very surprised with this material, and I'm going to show you in the second and third lecture a couple of cases where I was really surprised with this material. So the Bioceramic is actually an intracanal medication based on bioceramics. It's not calcium hydroxide. It's an intracanal medication, but without calcium hydroxide inside. So you can apply it very easy. So this material came in 2020. It's like, do you know Ultracal? Do you know Ultracal? Calcium hydroxide? Probably yes. So it comes with a tip. You can fill inside the whole root canal, as you can see here. But this is a medication. This is, all right? So if you have between appointments, instead of placing calcium hydroxide, you can place this one. So what they did for this material, they reduced a lot the tricalcium and decalcium silicate. So to avoid that this material will set, will become really hard. They increased a lot the calcium oxide, and then they have a resin base as a vehicle, calcium tungsten and titanium oxide for radio pacifier. With this formula, because they have a lot of calcium oxide, when it comes into contact with the water, it continues to produce calcium hydroxide. And because it is also silicate inside, it makes this material insoluble. So the secret for this material is that it can stay inside the root canal for a long time, and for a long time produce calcium hydroxide and keep working. We're going to see a couple of cases. Also, the particle size is very small, less than 2 microns. Okay, we can skip this part here. So what is the secret? As again, is the low solubility. You can see solubility is 1%. It means that inside the root canal, you can leave the material and it will stay there. It will not be washed out. It will stay in the canal. So here in this graph, you can see the comparison of Bioceramic, Ultracal, which is calcium premixed calcium hydroxide. So you can see the pH. The pH starts first day 9, 8.5. After 7 days, 12, after 30 days, the pH remains 30, and the other one drops slowly to 10. So after 1 month, this material keeps releasing calcium hydroxide and has an alkaline pH. Here, you can see what is the release of calcium ions. So the Bioceramic in the first day, it's lower than the Ultracal in the first day, because the reaction goes a little slower. But then, after 30 days, you can see the release of calcium ions where the reaction starts to go on. So it keeps going, Now, here you can see, for example, from Angelus, a small video. What are the benefits of Bioceramic? So, you can apply it in a tooth which is necrotic and infected with a periodic lesion. You can seal it, so it's something ready to use, very easy to be applied with a syringe. It has a high alkaline environment, so it has high antimicrobial action due to the increase of the pH long term. Radiopacity, okay, you can see it on the X-ray. What I also found, it has less symptoms, less post-operative symptoms for the patient. And the good thing is that when you remove it and you still have remnants of the material inside, we know that the calcium hydroxide can affect the sealing of our obturation. With this material, if you're still using Bioceramic, because it's of the same consistency, it creates packs and bonds between the materials because they are the same material actually. It has 3 calcium silicates, and we're going to see later also a couple of cases. So this is Bioceramic, and I'm very enthusiastic about it.
And the last, of course, of the BioC line is the BioC sealer. It's something, this is a sealer, so this is a material that you fill in the root canal system and you obturate with a single cone, and it has basically the same consistency, the same composition with the previous ones. They have this polyethylene glycol, and it has zirconium oxide as a radio pacifier. Setting time 2 to 4 hours, and very small particle size too, 2 microns, so it can penetrate very good into the root canal. So I'm going to show you an example of case how you can apply this with the tip. You just go inside the root canal with the tip. You fill in the root canal system. Okay. You can take your gutta perca cone and you insert it inside the root canal system, and you just cut off on the orifices, and this is how you just do it. Very simple, very easy to use. So this is actually the BioC line. You can take a photo if you want with all information of all bioceramic materials. I'm going to leave it for a couple of seconds if you want to take a picture of that, because it gives all the information you need for all these materials. So now we spoke about the types and forms. Now we're going to see what is the clinical application. So as you can see here, these bioceramic materials, they have been developed to be applied in actually all kinds of endodontic treatments. You can see non-surgically, for example, pulpotomy, pulp protection, furcation perforation, root perforation, root resorption, apexification, apexogenesis. So we have many endodontic treatments that we can apply this if it's for non-surgical, but also for surgical treatments, for restoring and repairing resorptions, root perforations, and for retrofilling if we're doing apex resection. Therefore, what we are going to do today is we are going to speak for how to use these kind of materials in vital pulp therapies, immature teeth with open apex, how to deal with resorptions, how to deal with perforations, how to deal with endodontic treatments and surgeries. So my goal actually is not to be here and show you just cases. For me it's very important that you understand also the rationale behind it. So I find it really, really important when you're going to speak, for example, for vital pulp therapies, so you have an understanding also when and how to use each material, okay? How caries works. This is how you're going to start now. Vital pulp therapies. Do we have any pediatric dentists here? Pediatric dentists? Can you raise hand? Do we have pediatric dentists here? There's a couple of, okay. Endodontists? Endodontists, okay. So more are general practitioners, right? Okay. So, have you ever performed vital pulp treatments? Yes? Okay, let's see. So vital pulp treatments can be either in caries or in trauma. I think all of us had once to deal a case like this, where the patient comes, you see on the left side, deep caries, okay, no symptoms. So the only complaint from the patient is, doctor, I have a little bit sensitive when I drink something cold, right? But no percussion, no palpation, no pockets, no bite test, no spontaneous pain. Okay, you say to the patient, I see you have some deep caries. We're gonna save it probably with a filling. And then you start excavating. You take a bite ring, you see it's not very close to the nerve. So, diagnosis is reversible pulpitis of the tooth 1/6. So, the question is how much caries to remove here? You start to excavate the caries, and all of a sudden you realize that the caries goes deeper than you expected from the pre-op X-ray.
And all of a sudden, you get an exposure. And then it's a time that you need to say that to your patient. You need to communicate that. What are you going to do? I mean, you have a pulp exposure. Are you going to do an endodontic treatment? How are you going to say that? Or can you perform a vital pulp therapy? In order to understand when to do what, we need to have a better understanding of the situation. So I'm going to provide you some small information how to assess these cases, okay? First of all, in 2019, the European Society of Endodontology, they came with a position statement how to manage this deep caries. So, first of all, what is deep caries? How can you distinguish them? We have two categories. One is the deep caries, when you can see on the radiograph that the caries goes 3/4 of the dentin, but there is a clear zone between the caries and the pulp. It's something that you can see on the radiograph. So there is a risk of exposure, but we have an extremely deep caries where you take an X-ray and you can see that the caries has affected completely the dentin until the pulp, and you know that when you're trying to excavate, you will expose the pulp. The second thing that we need to understand is what is the consistency of the caries and dentin. What are the criteria that we need to take into consideration? The color of dentin, the hardness, how many walls are still present, and the location of the caries. So we know that if it's light yellow, this is something which is active. If it's light brown, it is less active, and if it's dark brown, it is not active and stationary. So we need, when we excavate the caries, to understand this, what we are excavating. For example, we have soft dentin. The soft dentin can be removed with minimal resistance with hand instruments. So like you can see here, with an excavator, you can scoop out the affected dentin. Okay? The second category is firm. So this dentin is resistant to hand excavation. So when you're trying to take it out with an excavator, it's not so easy. So this is the so-called firm dentin. And we have hard, sound dentin, which when you take the probe and scratch the dentin, it's really, really hard. So 3 categories of dentin as well. And we know that when the caries develops and reaches the pulp, we have several zones. So not all of the zones are contaminated. So we know from histology that when the caries, especially in shallow caries, not in very, very deep, you can see here that we have necrotic zone, contaminated zone, which is still in soft dentin, and when we go close to the pulp, we know that the firm dentin and the hard dentin, here there are actually no bacteria, theoretically. Okay? And we can categorize also caries depending on how many walls we have. So you have a closed system where it's up to 1 or 2 canal walls, and you have open system where you have really, really many walls that are missing, and you have an open cavity. All these criteria we need to assess, okay, when we have to do vital pulp treatments. Because when you have a closed system, like here, this has a more biofilm inside. When you have an open system, then you have less biofilm, and we have hyperplasia of the pulp. So what happens to the pulp is that the pulp is trying to go out, like here. You can see, this is what happens when you have an open system. The pulp is trying to go out. This is hyperplastic, and this has lots of inflammatory cells here. You can see inside the pulp how inflamed the pulp it is. Maybe the patient doesn't have symptoms at all, but we know that the pulp here is irreversibly inflamed. Okay? Even you cannot do a vital pulp treatment in this case.
Tuy nhiên là các anh chị nhớ là cái Okay, tủy this khí is how này it looks. chính là cái mô And sâu. then, depending on the depth of the material, we know that the more they reach inside, for example here, you know what this here is? Vi khuẩn. This is a small abscess Như các anh chị thấy which là is being mặc dù created. So sâu you răng nó can see không the bacteria, there are these dark lines that go inside the tooth. They are trying to reach, you can see the inflammatory reaction here, thì nó cũng sẽ có thể đi vào cái ống và nó sẽ tạo ra những cái ổ áp xe tủy răng. So we have two categories. We have Vậy thì ở đây deep and extremely deep according to the X-ray. So bacteria are in the primary dentin, less tertiary dentin, in very extreme deep caries. We know that there is inflammation present in the pulp, and 62 are in the coronal and in the apical. These are very important information. And then we need to assess the pulp. So if you want to place a bioceramic material in an exposed pulp, you need to be able to assess it. So if class 1 is when you have deep caries and you iatrogenically cause the pulp exposure. And we have an exposure through a zone of healthy dentin. And we have class 2, where we have extremely deep caries, where the exposure occurs through a layer of infected dentin. And we know that the pulp underneath is inflamed. So there are two different conditions. Either we ourselves are causing a pulp exposure during excavating, or sometimes the pulp is being exposed, but we know that the caries is still above that, and we know that the pulp is inflamed. So what are the criteria for the pulp? We need to assess the color of the pulp, the consistency of the pulp, do we have debris, and if we can achieve hemostasis or not. So a healthy pulp, tiếp theo là chúng ta đánh giá cái độ cần máu của tủy răng. Does it work? Yes. It has a more red color. Thì nó sẽ có màu đỏ. You can see the vasculature present. It has a consistency of homogeneous connective tissue, because the pulp is a connective tissue. We know that. And we need to have successful hemostasis. So no bleeding. We need to be able to achieve hemostasis. These are images of non-healthy pulp. These are images of, you can see no vasculature, you can see debris, you can see pulp metaplasia, like in the lower right, where you can see the pulp is different. You don't see the vasculature, so you cannot place the bioceramic material on that. So we need to understand all these features, okay? So for example, here you can see how you need to remove this small debris that is also on top of the pulp. You need to take it out. You need to have a clear surface of the pulp before you apply your bioceramics. Okay. And this is a case where you can see exactly what I was talking about before. You have a case with a very deep caries until the pulp horn. Okay? Here the patient has lots of cold percussion also, no palpation, no pockets, no bites, and it has a little bit of spontaneous pain. The question is, would you do here vital pulp? Look how it was. So we have irreversible pulpitis of the tooth. This was the situation of the tooth. You can see how deep the caries is. And what is this? This is pus. This is what I was shown before, the abscess. So when the caries reaches the pulp horn, underneath the pulp can create an abscess. And when you go in there, the pus comes out. You can see here very clearly, and you still have caries to remove. So even if you completely remove all caries, this is how it looks. You can see, this is actually the histology of the tooth. The question is, can we do here vital pulp? In this case, we could not achieve hemostasis. We press it,
no hemostasis. Chúng ta So in this case, không thể cần máu trong probably ca này. the infiltration goes much deeper inside, Có nghĩa là and we went for an endodontic treatment. So therefore, these are important factors that we need to remember when we're dealing with vital pulp treatments. We need to understand that the inflammation in the pulp is a dynamic and not static procedure. For example, it can start with closed caries, and the more it opens, thì chúng động the tooth maybe is asymptomatic. và nó không có cái quá trình, nó không có thêm một cái quy trình nào hết. It's very difficult to diagnose when it's reversible and irreversible with the tools that we have. Và như các anh cũng biết là cái việc chẩn đoán trên mô học và chẩn đoán trên lâm sàng nó không có gần như là nó không có gặp nhau ở trong các cái tiêu chí chẩn đoán. So this is something that we need to remember. Now let's go in the different treatments that Và chúng ta sẽ đến với các cái điều trị khác ở trong cái điều trị bảo tồn tủy sống. Thứ nhất là chê tủy gián tiếp, chê tủy trực tiếp, lấy tủy buồng bán phần và lấy tủy buồng toàn phần. actually, yeah, pulp protection. Và nó là một trong những ứng dụng của Bioceramic, một là bảo vệ tủy. Đây là một ca mà chúng ta có bệnh nhân sâu răng rất là sâu và đến với chúng ta có triệu chứng là nhạy cảm với nhiệt độ khi ăn lạnh. Vậy thì ở trường hợp này thì sẽ tiến hành chụp phim và bệnh nhân chỉ có triệu chứng là đau khi mà uống lạnh thôi. Vậy thì chúng ta sẽ tiến hành GT và mở tủy. Như các anh chị nhìn ở trên hình ảnh video á, thì khi mà chúng ta càng loại bỏ tổn thương sâu á, thì chúng ta sẽ càng thấy cái lộ ra cái lớp ngà tertiary. Và khi mà chúng ta loại bỏ cái lớp ngà đấy, đi qua cái lớp ngà đấy, thì chúng ta xem là chúng ta có thể đi vào, chúng ta có thể xuyên thủng lớp ngà hay không bằng cái thâm châm. Thì ở đây thì cái lớp ngà nó vẫn rất là cứng, vì vậy là tôi quyết định che tủy, bảo vệ tủy ở đây. Chúng ta không lấy tủy. Sau khi mà chúng ta quyết định che tủy thì chúng ta đặt MTA ở trên trực tiếp lên tổn thương, và sau khi đặt MTA thì chúng ta sẽ có cái bông ẩm đặt lên trên và chờ quá trình đông cứng của MTA. Thì sau đó chúng ta sẽ tiến hành phục hồi cái phần thân răng ở phía trên. Như các anh chị thấy, đây là cái X-quang sau đó. Như các anh chị thấy thì nó có cái gì ở X-quang theo dõi ạ? Cái X-quang theo dõi thì nó gần như là các chị nhận ra là nó không kín khít. Tuy nhiên là cái X-quang ở thời điểm 3 năm sau khi mà tái khám ấy, thì bệnh nhân đáp ứng hoàn toàn với các cái kích thích và nó hình thành một cái cầu ngà ngay ở dưới phần vật liệu. Đó là cái ưu điểm của che tủy gián tiếp. Tuy nhiên là bên cạnh đó nó cũng sẽ có một số cái nhược điểm. Tức là các anh chị khi mà các anh chị che tủy gián tiếp, tức là các anh chị để một phần cái ngà màu ở đó, tức là có thể là cái ngà đó sẽ có vi khuẩn. Và đối với cái việc che tủy trực tiếp gián tiếp ấy, thì các anh chị không loại bỏ cái lớp ngà ở ngay trên mô tủy, vì vậy là các anh chị không thể biết được cái sự sống của mô tủy ở phía dưới như thế nào. Và đối với cái thủ thuật này thì nó sẽ có cái thành phần ghép, phần hở của do cái tổn thương sâu răng nó có thể gây ra, vì có thể là vi khuẩn nó sẽ phát triển trở lại. Và đối với cái ngà tertiary nó còn nằm ở trên đấy thì cái độ dán dính của nó rất là thấp, nó thấp hơn cái ngà lành mạnh rất nhiều. Và khi mà các anh chị thao tác không cẩn thận thì nó vẫn có khả năng gây ra hở tủy. Và đây là các cái nhược điểm của che tủy gián tiếp. Và trong trường học thì chúng ta đã được học cái che tủy gián tiếp này rồi. Và tiếp theo là chúng ta đến với che tủy
cái thực hiện này thì chúng ta có thể là thực hiện cái nạo ngà có chọn lọc. Thì đối với cái thủ thuật nạo ngà có chọn lọc trong một lần hệ này thì nó có cái chứng minh độ thành công là khoảng tầm 90% trên 3 năm. Và thủ thuật thứ hai là kỹ thuật thứ hai là nó có cái nạo ngà theo stepwise. Tuy nhiên là đối với cái che tủy gián tiếp này nó có khá nhiều nhược điểm. Vì vậy là tôi không có sử dụng che tủy gián tiếp nữa mà tôi thực hiện che tủy trực tiếp. Đối với ca này thì nó có chẩn đoán là có thể làm tủy có hồi phục. Và sau khi mà các anh chị loại bỏ cái ngà tổn thương thì các anh chị có thể thấy là có hở tủy. Và đối với cái này thì sau khi mà chúng ta đánh giá cái độ sống, độ khỏe mạnh của tủy răng thì chúng ta sẽ đặt trực tiếp cái MTA này ở trên trực tiếp lên mô tủy và sau đó chúng ta sẽ tái tạo thân răng bằng composite. Và đây là một ca khác với che tủy trực tiếp. Thì các anh chị thấy là nó có cái ngà ở trên phim này thì ngà răng nó cái tổn thương sâu răng nó cắt tủy răng cũng bằng một lớp ngà. Tuy nhiên là khi mà chúng ta thao tác, chúng ta nạo bỏ cái ngà ngà nhiễm khuẩn cũng như là ngà ảnh hưởng ấy thì chúng ta có cái điểm hở tủy. Và ở cái điểm hở tủy này chúng ta đừng có lo, mà chúng ta sẽ dùng một cái vật liệu sinh học, chúng ta che trực tiếp lên tổn thương. Và đây là một ca khác mà tôi sử dụng cái MTA thông thường để có thể che tủy trực tiếp được. Như các anh chị thấy là sau khi mà chúng ta loại bỏ cái tổn thương sâu răng thì chúng ta để lại một cái hở tủy và cái thành ngà nó còn rất là mỏng. Và đối với Bioceramic repair thì nó rất là khá là phù hợp cho việc chúng ta thực hiện cái thủ thuật lấy tủy bán phần. Và đây là một đồng nghiệp khác của tôi ở Bồ Đào Nha. Và răng của tôi thì tôi chỉ tin tưởng ông này động vào răng tôi thôi. Đây là ông đã điều trị răng cho tôi. Và ông đã là tác giả của bài báo này. Và bác sĩ này làm rất nhiều về cái che tủy trực tiếp. Thì ông cho ra một kết quả nghiên cứu là khoảng tầm 91,3% độ thành công. Và đối với những cái tổn thương mà sâu song một ấy ạ, thì nó sẽ có cái độ thành công là 100%. Tuy nhiên là đối với những tổn thương sâu mặt bên ấy thì cái độ thành công của nó giảm xuống rất là nhiều so với sâu song một, nó khoảng tầm 89,7% thôi. Và cái nguyên nhân ông giải thích có thể là do cái hở vi kẽ ở cái vùng trám xoang 2 ở mặt ngoài. Ở trong cái bài báo này thì khi mà ông có đưa ra sự so sánh giữa che tủy trực tiếp bằng calcium hydroxide ấy, theo dõi từ 5 đến 10 năm ấy, thì độ thành công của nó chỉ có 37% ở 5 năm và 13% ở mức 10 năm. Và cũng dùng xét calcium hydroxide thì cũng chỉ có 31,9% thôi. Tuy nhiên là cái độ thành công này nó được tăng lên 91,3% khi mà chúng ta sử dụng che tủy trực tiếp với MTA hoặc là MTA và Biodentin. Và đối với Biodentin thì sau 1 đến 1,5 năm thì độ thành công của nó là 82,6%. Và đây là một cái nghiên cứu khác khi mà các nhóm tác giả thực hiện với che tủy trực tiếp bằng MTA. Thì người ta đã chỉ ra cái độ thành công của cái che tủy trực tiếp với MTA này là khoảng tầm 97,96%. Và một cái nghiên cứu khác của Domenico Ricucci là ông tổ của, không phải ông tổ mà là người rất nổi tiếng về cái mô học ấy ạ. Thì ông có thực hiện một cái nghiên cứu với che tủy trực tiếp với canxi hydroxide từ 1 đến 35 năm, một nghiên cứu rất là dài, rất là giá trị.
Vital part frequency Và MTA. cái thất bại của che tủy trực tiếp nó thất bại là vì sao? Vì cái ở trong cái nghiên cứu của ông cũng chỉ ra khoảng tầm 70 mấy % là do cái hở vi kẽ ở cái phía trên. Và cái chống chỉ định của che tủy trực tiếp tức là bệnh nhân có đau tự nhiên và sau đó đau liên tục. Và trong những ca mà không thể cầm máu được, những ca mà nó có dấu hiệu hoại tử. Và đây là một số ca, sau một số ca về che tủy trực tiếp thì chúng ta sẽ đến với lấy tủy buồng bán phần. Những cái chị biết là ở ngay dưới lỗ sâu á, thì nó cũng sẽ có một lớp tủy hoại tử. Vì vậy là một số lớp tủy hoại tử. Vì vậy là sau khi mà chúng ta lấy cái nạo bỏ cái phần ngà nhiễm khuẩn thì chúng ta lấy một phần tủy răng. Và ở cái thời điểm lấy một phần tủy răng này á, thì có thể là chúng ta lấy một phần tủy ở buồng tủy, và khi mà loại bỏ cái tủy buồng ra thì chúng ta để lại mô tủy lành mạnh. Ở cái ca lâm sàng này thì khi tôi tiến hành tôi loại bỏ cái lỗ sâu, loại bỏ tổn thương sâu răng thì chúng ta sẽ thấy là hở tủy, và chúng ta thấy có một cái lớp vụn ngà cũng như vụn thủy ở trên cái điểm hở tủy này. Vậy thì tôi tiến hành là tôi lấy bỏ cái lớp tủy, cái mô tủy, lớp mô tủy hoại tử ngay ở dưới cái lỗ sâu này, thì tôi quan sát lại trên cái hình vi thì nó để lại trong một cái mô tủy rất là lành mạnh, chúng ta có thể thấy được cái máng máu. Và sau đó mình có thể đặt vật liệu sinh học. Và cũng cùng một cái bệnh nhân này thì tôi thực hiện hai cái thủ thuật khác nhau, một là che tủy trực tiếp, hai là lấy tủy buồng bán phần. Và đây là cái phim X-quang, như ở bên phải của anh chị là phim X-quang sau khi mà tái khám. Thì các anh chị thấy khi mà lấy tủy buồng bán phần nó để lại cho một cái phim X-quang, nó có giãn dây chằng nhẹ. Tuy nhiên là sau 14 tháng thì các anh chị thấy là cái dây chằng nó quay lại bình thường. Và đây là bệnh nhân, cũng là bệnh nhân đó ở 28 tháng theo dõi, rất là lành thương, rất là tốt. Và như các chị thấy là ở thời điểm 28 tháng, khi mà chúng ta nhìn kỹ thì chúng ta thấy cái cầu ngà nó được hình thành ngay ở dưới lớp vật liệu sinh học. Và bệnh nhân quay lại, đây là bệnh nhân được theo dõi trong 7 năm. Tuy nhiên là ở cái thời điểm 7 năm này tôi cũng không hiểu vì sao mà cái răng năm được điều trị, vì bệnh nhân này ở Hà Lan mà tôi thì tôi làm việc ở Hy Lạp. Như anh chị thấy ở trên răng 46 sau 7 năm ấy ạ, nó rất là bình thường. Nhưng ở đối với răng 7 ạ, thì nó có một cái hở vi kẽ ở giữa cái môi trám và răng, cho thấy là bệnh nhân này cũng không có vệ sinh một cách đúng cách. Tuy nhiên ở đây thì cái môi trám ở răng 46 nó vẫn còn lành mạnh và nó hình thành được cầu ngà, nó vẫn là độ thành công sau 7 năm. Và đây là một ca khác khi mà tôi loại bỏ cái lỗ sâu, thì anh chị thấy là ở trên này tôi loại bỏ lỗ sâu và thấy rất nhiều cái vụn ngà, thì từ đó tôi tiếp tục tôi loại bỏ cái lớp tủy răng mà có vụn ngà cũng như là cái thành phần hoại tử đó. Thì các anh chị đừng có sợ, mà chúng ta cần phải loại bỏ cái mô tủy hoại tử cũng như là nhiễm khuẩn đi để chúng ta có được cái mô tủy lành mạnh. Như các anh chị thấy là sau khi mà nó cầm máu được, tuy nhiên là cái mô tủy này nó cũng không có đạt được độ đàn hồi tốt đâu. Tuy nhiên là nó cầm máu được, các anh chị thấy cái độ đàn hồi của nó không có bám vào thành ống tủy nhiều. Tuy nhiên là mô tủy này vẫn được đánh giá là mô tủy lành mạnh. Vì vậy là tôi tiến hành tôi lấy tủy buồng và sau đó tôi đặt vật liệu sinh học, và cũng như là những cái thao tác với vật liệu sinh học là tôi đặt vật liệu xong tôi dùng những cái bông ẩm, tôi tiến hành tôi nhồi vật liệu sinh học và vệ sinh ở xung quanh. Ngoài ra thì sau khi mà chờ cái đông cứng sơ khởi xong thì tôi tiến hành tôi chám composite ở phía trên. Và các chị nhớ là chúng ta phải che được cái lớp vật liệu sinh học trước khi chúng ta etching để tránh cái vật liệu sinh học nó rửa trôi ở trong lỗ sâu. Và đối với ca này thì tôi sử dụng MTA Repair HB.
Và đây là cái phim X-quang ở thời điểm 3 năm. Thì ở 3 năm thì các anh chị thấy là nó có cái lớp cầu ngà nó đã được hình thành ở dưới cái lớp vật liệu sinh học, và quan trọng là bệnh nhân này vẫn đáp ứng bình thường với các thử nghiệm thủy. Đến một ca khác thì khi mà chúng ta thấy nó có hiện tượng sâu răng thứ phát ngay dưới cái vật liệu sinh học ở vật liệu ceramic cũ, thì chúng ta tiến hành loại bỏ cái lớp vật liệu này để chắn lại. Các anh chị chú ý là khi mà chúng ta thao tác với cái điều trị tủy sống thì chúng ta không được phép tạo lực ở trên cái mô tủy, mà chúng ta lấy nhẹ nhàng bằng mũi tròn, và chúng ta và với điều kiện là nó phải có nước, bắt buộc phải dùng mũi khoan có nước để chúng ta thao tác trong cái thời điểm này. Thì chị thấy là sau khi chúng ta loại bỏ cái lớp cầu ngà và chúng ta hở tủy và loại bỏ cái mô tủy ở phía trên ấy, thì nó sẽ có chảy máu. Cũng đừng có quá lo lắng, thì chúng ta sẽ tiến hành quá trình cầm máu. Và các chị thấy là ở trên cái thời điểm ở trên cái răng này nó có những điểm chảy máu rất là bình thường. Tuy nhiên là có một cái điểm ở phía xa nó chảy máu hơi bất thường một tí xíu, tức là nó không có chảy máu, nó không chảy máu nhiều, và cái mô tủy của nó hơi đậm. Vì vậy tôi tiếp tục loại bỏ cái mô tủy ở phía trên cái điểm đó. Thì sau khi loại bỏ xong thì tôi tiến hành cầm máu tất cả các điểm hở tủy trên cái bề mặt răng này. Và cái chị thấy là sau khi mà chúng ta thực hiện cái che tủy này á, thì nó rất là dễ để chúng ta thực hiện. Khi mà chúng ta cầm máu xong thì chúng ta sẽ tiến hành đặt vật liệu sinh học ở trên trực tiếp lên mô tủy. Chúng ta có thể nhồi vật liệu bằng cách là chúng ta dùng cái bông ẩm để chúng ta nhồi vật liệu. Đầu tiên là chúng ta đặt một lớp mỏng và chúng ta dàn đều lớp mỏng ấy ra bằng cái bông ẩm, và sau đó chúng ta sẽ phủ đều vật liệu sinh học ở trên tổn thương này. Bởi vì là cái đông cứng sơ khởi của các vật liệu này nó rất là nhanh, vì vậy khoảng tầm sau 10 phút thì chúng ta có thể thực hiện cái việc phục hồi thân răng ở phía trên rồi. Đây là cái chị thấy là cái phim X-quang sau cùng thì nó cũng khá là đẹp. Như các chị thấy là trong các ca mà chúng ta thực hiện cái che tủy trực tiếp ấy, thì nó sẽ có hai cái vấn đề mà chúng ta đánh giá. Một là cái hình thành cầu ngà ở ngay dưới tổn thương, và đối với những cái răng mà nó có chóp mở ấy, thì sau thời gian 1 năm hoặc là thậm chí là vài tháng thì các anh chị thấy là cái độ đóng chóp của nó bắt đầu xảy ra, răng bắt đầu đóng chóp. Và đây là một bài báo năm 2023, người ta có đưa ra chỉ ra cái độ thành công của cái thủ thuật lấy tủy buồng bán phần này. Thì với có một tác giả người ta theo dõi cái thủ thuật lấy tủy buồng ở bệnh nhân từ 20 đến 59 tuổi với vật liệu là CaOH, canxi oxit và MTA, và nó cho độ thành công rất là cao. Ngoài ra thì bên cạnh cái việc lấy tủy buồng bán phần thì chúng ta có cái thủ thuật lấy tủy buồng toàn phần cho răng vĩnh viễn, và cũng rất là dễ thực hiện. Ví dụ như các anh chị thấy ở ca này được chẩn đoán là viêm tủy không hồi phục. Tuy nhiên là ở đây các anh chị thấy tổn thương sâu nó rất là hầu như là không quan sát được độ sâu ở trên cái răng 46 này. Tuy nhiên là ở ngay dưới lỗ sâu nó là một cái tổn thương phá hủy rất là lớn, người ta gọi là sâu ẩn mình ấy ạ. Thì khi mà chúng ta đưa ra chẩn đoán trên phim X-quang cũng như là trên lâm sàng, thì chúng ta tiến hành điều trị cái răng này, thì khi chúng ta tiến hành loại bỏ thì chúng ta thấy là cái tổn thương sâu rất là lớn, nó nằm ở tất cả các thành của cái răng này. Vậy thì chúng ta loại bỏ như thế nào? Chúng ta sẽ dùng chỉ thị màu để loại bỏ hết tất cả các lớp ngà mềm mụn nhiễm khuẩn ở trong tổn thương sâu, và chúng ta tiến hành lấy cái phần tủy răng, và sau đó chúng ta sẽ quan sát cái cầm máu cũng như là cái độ đàn hồi của mô tủy trước khi mà sau 10 phút chẳng hạn, thì chúng ta sẽ tiến hành đặt vật liệu sinh học ngay tại vị trí miệng ống tủy đó. Đây là một cái ca khác cũng cùng một cái chỉ định điều trị lấy tủy buồng toàn phần. Như chị thấy là sau khi mà lấy tủy buồng xong thì cầm máu và chúng ta tiến hành đặt vật liệu sinh học. Và đây là một cái phim của bệnh nhân sau 7 năm
lấy tủy buồng toàn phần. Nó không có cái triệu chứng gì cả. Tuy nhiên là bệnh nhân muốn thay thế phục hồi cũ bằng một phục hồi mới. Ở đây là một ca khác cũng cùng một cái tình trạng lâm sàng như thế. Nếu như các anh chị có những bệnh nhân trẻ tuổi thì các anh chị đừng có sợ, mà chúng ta sẽ tiến hành lấy tủy buồng toàn phần cho những bệnh nhân có chóp mở luôn. Đừng có sợ trong những cái thủ thuật như thế này. Thì đối với cái ca này thì khi các anh chị đặt cái vật liệu sinh học lên cái mô tủy có máu dịch như thế này thì chắc chắn là khả năng cao là các anh chị sẽ bị thất bại. Vì vậy là các anh chị phải cầm máu thật kỹ cái mô tủy mà nó bộc lộ ra, và sau đó chúng ta đặt trực tiếp cái vật liệu sinh học lên mô tủy. Chứ anh chị nhớ là không đặt lên cục máu đông, chúng ta đặt lên trực tiếp mô tủy và nó mới cho được cái lành thương tốt. Và cái ở ca này các anh chị thấy là cái tổn thương, độ sâu của tổn thương sâu răng nó như thế nào ạ? Nó rất là sâu và nó ảnh hưởng đến xương tủy luôn rồi. Và khi mà ở ca này tôi cũng tiến hành lấy tủy buồng toàn phần và tôi sử dụng vật liệu sinh học cho ca này. Nhưng chị thấy là sau khi mà tái khám khoảng tầm 1 đến 2 tuần đó thì các anh chị thấy dây chằng nó có giãn. Tuy nhiên là sau thời điểm 1 năm thì các anh chị thấy là cái dây chằng và lá cứng nó sẽ quay về bình thường. Anh chị thấy là nó gần như là lành thương hoàn toàn. Vì vậy là các anh chị để ý là cái giãn dây chằng hoặc là cái thấu quang quanh chóp sau cái thời điểm mà chúng ta lấy tủy buồng toàn phần ấy, nó không phải là tổn thương mà là nó chỉ là cái phản ứng của cơ thể, cái miễn dịch của cơ thể so với cái điều trị. Và đây là một cái bảng tổng hợp các cái nghiên cứu trên lâm sàng. Thì có những nghiên cứu sử dụng MTA hoặc là SEM từ 2 đến 5 năm, theo dõi 5 năm thì độ thành công của nó là trên 98%. Ngoài ra thì có một cái nghiên cứu khác của Taha thì ông không sử dụng MTA nhưng ông sử dụng Biodentin và ông cũng đạt được cái độ thành công rất là lớn. Và các anh chị thấy là đây có một bài báo được xuất bản năm 2023 thì đối với một cái chẩn đoán là viêm tủy không hồi phục, khi mà các anh chị thực hiện cái thủ thuật lấy tủy buồng toàn phần thì cái độ thành công của nghiên cứu này chỉ ra là 99%. Còn đối với khi mà các anh chị lấy tủy buồng bán phần đối với các ca mà có viêm tủy không hồi phục thì độ thành công của nó khoảng tầm 84,5% thôi. Cái điều này được giải thích là việc mà chúng ta lấy tủy buồng đến đâu nó là quan trọng. Vậy thì khi mà chúng ta một câu hỏi đặt ra là khi mà chúng ta đã che tủy hoặc là lấy tủy buồng tất cả mọi thứ với vật liệu sinh học, vậy thì chúng ta sẽ che phủ cái lớp vật liệu sinh học này như thế nào? Và như hồi trước thì chúng ta sẽ chờ rất là dài để chúng ta có thể dùng etching để chúng ta phủ lên trên. Và khi mà tôi cũng đặt ra câu hỏi và tôi đi tìm trong y văn thì đối với những cái vật liệu Bioceramic này thì nó sẽ có cái đông cứng sơ khởi là khoảng tầm 10 đến 20 phút. Thì nó sẽ tạo một cái lớp cứng ở trên bề mặt. Tuy nhiên là để nó đông cứng hoàn toàn cái khối vật liệu thì nó ra khoảng tầm 2 đến 4 giờ. Và bởi vì là khi vật liệu nó sẽ tiếp tục nó ngậm nước và nó sẽ đông cứng sau 10 đến 20 phút. Và để cho cái lớp vật liệu nó cứng chắc hoàn toàn và nó dừng cái quá trình tác dụng với nước là khoảng tầm từ 24 giờ. Vì vậy khi mà cái vật liệu mà nó mới đông cứng sơ khởi thì anh chị không được phép cho cái etching này ở trên cái lớp vật liệu này, bởi vì nó sẽ dừng quá trình mà tác động với nước và nó cũng giảm cái độ kiềm cũng như là cái độ hoạt hóa sinh học trên bề mặt. Và đối với etching này nó cũng sẽ gây dừng cái quá trình hình thành cái hydroxyapatite. Và đến bây giờ thì tôi thay đổi cái quy trình một tí xíu.
Tôi che phủ cái lớp vật liệu sinh học này với Terracan hoặc là một cái vật liệu từ Endoseconds. But ionosil is not the proper material to cover it because it creates lots of. Tôi sử dụng Terracan và BC Line. Bên cạnh nó có vật liệu Inosil nhưng mà tại nó không được dùng nữa. Some bioceramic particles, but Terracan thì nó có thành phần ở Bioceramic. Tuy nhiên là nó có thành phần nhựa ở trong cái thành phần. Và nó có thể là đóng vai trò là cái lớp liner, một lớp lót để bảo vệ cái lớp Bioceramic mà chúng ta vừa mới trám vào ở trong bùn tủy. Và cái Terracan này nó vì nó có thành phần nhựa nên nó được sản xuất ra chủ yếu là trong mục đích là che phủ cái lớp Bioceramic mà chúng ta vừa mới trám vào trong hệ thống thủy. Và cái vật liệu thứ hai là BC Liner của Presley hoặc là Angelus thì nó là cái vật liệu cũng như là khí nước. Và cái vật liệu thứ hai này, cái Presley, chúng ta dùng cái vật liệu này để che phủ cái lớp MTA là chúng ta không cần phải bonding, chúng ta không cần phải etching. Và nó tạo một cái lớp tương tác giữa cái vật liệu này với cái lớp MTA ở phía dưới cho cái độ dán dính. Và nếu như các anh chị muốn đảm bảo được cái dán dính thì anh chị có thể cho một lớp bonding, tuy nhiên là các anh chị nhớ là không có etching. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái quyết định lâm sàng. Ví dụ như là một ca mà chúng ta chẩn đoán là viêm tủy có hồi phục thì chúng ta có thể sử dụng cái kỹ thuật là che tủy gián tiếp. Chúng ta có thể thực hiện cái kỹ thuật là nạo ngà có chặn lọc hoặc là stepwise, hoặc là đối với viêm tủy có hồi phục mà do chúng ta gây ra hở tủy trong quá trình chúng ta thao tác, chúng ta có thể che tủy trực tiếp. Nếu như mà cái điều hở tủy này nó khó cầm máu thì chúng ta có thể thực hiện lấy tủy buồng bán phần. Nếu như và đối với những tổn thương sâu mà nó cực kỳ sâu và nó đã chạm vào buồng tủy, xương tủy thì có với chẩn đoán là hồi phục hay không hồi phục thì chúng ta cũng sẽ biết rằng là ở trong trường hợp này mô tủy đã bị nhiễm khuẩn, vì vậy là chúng ta sẽ thực hiện lấy tủy buồng bán phần luôn. Nếu như dưới kính hiển vi mà chúng ta quan sát, nếu như mà mô tủy nó không còn đàn hồi, nó chảy máu không cầm máu được thì chúng ta sẽ cân nhắc lấy tủy buồng toàn phần hoặc là điều trị nó nha. Và đây là một cái thủ thuật nó khá là nhạy cảm. Vì vậy là chúng ta sẽ cần Exactly. I was also about to tell this, yes, because the next part was to go to after the break for the second part. Và bây giờ thì chúng ta đến cái phần giải lao ạ. Mời các anh chị giải lao.